Nghệ nhân vẽ tranh 3D Nguyễn Tấn Đạt dùng đất sét để biến hóa một cách sống động những món ăn đặc trưng ba miền Bắc, Trung, Nam. Trong văn hóa Việt Nam, mâm cơm ngày cuối năm mang ý nghĩa to lớn, vừa là để tưởng nhớ tổ tiên, vừa là cầu nối tình cảm gia đình sau những ngày xa cách. Anh Đạt chia sẻ, tác phẩm đầu tay được anh thực hiện vào năm 2020, thời điểm dịch bệnh Covid-19 bùng phát, cũng như bao người khác, mọi công việc hàng ngày của anh Đạt bị ngưng đọng. Để tận dụng thời gian nhàn rỗi, anh xem lại các phim tư liệu mà mình từng ghi nhận được ở miền Tây. Qua những thước phim đó, anh nhớ cảnh vật, con người vùng sông nước phương Nam. Xuất phát từ đó, anh Đạt quyết định nặn thử món cá khô, một món ăn đặc trưng của vùng đất này. Đối với tôi, đất nặng thuần Việt đó là một trong những cái duyên cũng như là một trong những cái kỷ niệm của tôi. Thì vào năm 2019, tôi được ở nhà phòng chống dịch thì lại nhớ đến những cái kỷ niệm về miền Tây. Và mình mong muốn làm một cái gì đó để tri ân cho cái hình ảnh về miền Tây, những cái con người miền Tây chân chất. Xem lại những bức ảnh cũ cũng như là xem lại những cái phóng sự cũ thì tôi mới thấy được miền Tây mình có nhiều cái món ăn cũng như là nhiều cái hình ảnh thân thương quá. Và tôi lần mò để tìm kiếm những cái chất liệu nào đó để tái hiện lại hình ảnh của miền Tây. Nói đến lý do lựa chọn nguyên liệu để nặn, anh Đạt chia sẻ, sau khi phát hiện được loại đất nặn thuần Việt do một thợ thủ công làm hoa đất tạo ra, anh đã quyết định sử dụng chất liệu này cho các sản phẩm của mình. Với cái đất nặng thuần Việt thì đây là một trong những loại đất người Việt mình cũng đã tạo ra hơn 10 năm qua, nhưng lại lấy tên là nghệ thuật đất nặng của một đất nước khác. Tại sao mình lại dùng chính cái bàn tay người Việt, thợ thủ công của người Việt cũng như cái chất đất Việt mà làm ra những sản phẩm lại lấy tên của đất nước khác, và tôi mới quyết định dùng cái đất nặng thuần Việt để tạo tác ra những cái tác phẩm của mình về miền Tây, và cái bộ sưu tập gốc miền Tây cũng ra đời vào năm 2019. Với những kinh nghiệm sẵn có của mình, anh Đạt không gặp quá nhiều khó khăn trong quá trình hoàn thành sản phẩm của mình. Điều duy nhất khiến anh trăn trở là về cách diễn tả món ăn sao cho nó có hồn. Theo đó, mỗi mô hình món ăn được anh Đạt làm trong khoảng từ 1 đến 2 ngày tùy vào độ khó. Anh dành thời gian nghiên cứu lịch sử món ăn theo cách nấu, khẩu vị của từng vùng miền. Ngoài ra, anh còn tìm hiểu cả cách thức chế biến món ăn, tạo cảm hứng thực tế để mô hình thực sự sống động, có hồn. Anh Nguyễn Tấn Đạt mạnh dạn thực hiện mô hình các món mắm, cá lóc nướng, đuông dừa, vân vân. Các bộ sưu tập góc miền Tây, mâm cơm Tết ba miền, hộp mứt truyền thống, 30 món ăn Việt Nam lần lượt được hoàn thành và nhận được nhiều sự ủng hộ. Thì với cái bộ sưu tập về những cái món ăn á, thì được là nhiều người quan tâm nhất, và cái thực phẩm cũng là một trong những cái mà tôi đầu tư khá nhiều về cái công sức cũng như là về cái kiến thức, bởi vì để nghiên cứu để tạo ra được đồ ăn thì đòi hỏi phải hiểu được cái món ăn nó như thế nào, và tôi cũng phải đi trải nghiệm. Mô hình món ăn được đưa lên mạng xã hội, nhiều người xem còn nghĩ đây là món ăn thật. Phải đến khi anh Đạt tiết lộ, tất cả đều được anh làm bằng đất sét, ai cũng cảm thấy giật mình, khó tin. Anh Đạt cũng tâm sự, chính cảm xúc, mắt chữ A, miệng chữ O của người xem đã khiến anh rất tự hào và càng có thêm động lực để sáng tạo thêm các sản phẩm món ăn truyền thống Việt Nam từ đất sét. Sau 4 năm thực hiện các mô hình bằng đất sét, anh Đạt đang thương mại hóa một số sản phẩm. Tùy theo độ khó, kích thước, anh Đạt bán từ 500.000 đến 1 triệu đồng trên một mô hình. Thời gian gần đây, Tết Nguyên đán đang cận kề. Anh Đạt tạo ra những mô hình heo bằng đất sét để phục vụ nhu cầu dịp Tết. Theo anh Đạt, giá trị của sản phẩm thể hiện sự kỳ công của người sáng tạo. Do tác phẩm đều được làm bằng tay, không qua khuôn đúc nên giá thành cao. Một số người yêu thích nghệ thuật, đặc biệt là các sản phẩm mô hình làm thủ công đã không ngần ngại tìm đến và chi tiền để đặt hàng. Và với cái bộ sưu tập về những cái món ăn cũng như là những cái tác phẩm về đất sét thuần Việt á, thì không phải chỉ là để tạo hình để cho mọi người biết đến không, mà tôi cũng mong muốn đó là làm sao để cho khách nước ngoài biết ở Việt Nam mình đa dạng và phong phú về văn hóa, về ẩm thực, cũng như là người Việt Nam mình rất là giỏi về cái ngành thủ công mỹ nghệ, rất là khéo tay. Và hãy đến với Việt Nam, hãy đến đây để trải nghiệm và hãy cùng tìm hiểu về bản sắc con người Việt Nam.